Bàn tay mẹ, Mạc Phương Đình. Ôi thần tiên đôi bàn tay mẹ, đôi bàn tay tắm mát tuổi thơ, tay nâng bầu sữa cho con bú, tay dắt con qua những dại khờ, nhịp bóng tay đưa chiều nóng nực, chăn khuya tay đắp dỗ cơn mơ, tay ấp ôm con ngày trở gió, tay ru khẽ quạt giọng ẩu ơ, tay mẹ dìu con từng bước một, đôi chân vụng dại thủa ban sơ. Tay mẹ nâng con vào tuổi lớn, xa con vài bữa mẹ trông chờ, con ngã bao lần bao tuổi mẹ, tháng ngày khổ nhọc với con thơ. Mẹ chỉ đôi tay nhưng tất cả niềm yêu trải rộng mãi vô bờ. Mẹ ơi, dưới bóng đôi tay mẹ, cuộc sống con là những giấc mơ.